Chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Nhạc cổ điển thì thường gắn liền với châu Âu, cái đó ai cũng biết rồi đúng không? Nhưng mà Nị có bao giờ nghĩ tới nhạc cổ điển ở Nam Mỹ thì sẽ như thế nào chứ Nị? Hôm nay cô sẽ giới thiệu cho Nị một nhạc sĩ rất độc đáo đến từ Brazil. Tên ông là Hector Villa-Lobos. Ông là một trong những nhạc sĩ cuối thời kỳ lãng mạn và là người tiên phong cho nền âm nhạc Mỹ Latin về sau này đó Nị. Thì hồi nhỏ ông sinh ra ở Brazil và được ba hướng ông đến với âm nhạc cổ điển phương Tây. Nhưng mà ông lại không thích cái phong cách đó, mà ngược lại ông lại thích cái nét âm nhạc của những nhạc công đường phố, và ông vẫn sáng tác nhạc dựa theo phong cách này. Và nổi tiếng nhất đó là bản chorus số 1 cho guitar. Giờ nghe thử một khúc xem sao nha Nị. Thì năm 25 tuổi, ông quyết định chơi lớn một chuyến luôn. Ông đi du ngoạn vòng quanh Brazil, lang thang trên những cánh đồng mía nè, tham gia những lễ hội để tìm hiểu về âm nhạc dân gian. Ngoài ra, ông cũng làm một chuyến băng rừng Amazon để tìm cảm hứng sáng tác. Và điều này đúng là đã mang lại cho ông một phong cách vô cùng độc đáo về sau này. Như chính ông cũng từng nói, âm nhạc của tôi không tuân theo bất kỳ nguyên tắc nào. Âm nhạc là tự nhiên, giống như một dòng thác vậy đó. Nhờ những sáng tác đậm chất Brazil này ông dần trở nên nổi tiếng và được chính phủ cử đi học tại Paris. Sau đó thì ông cũng bắt đầu những chuyến lưu diễn tại Mỹ và được giới phê bình ở đây hoan nghênh nhiệt liệt. Thậm chí Hollywood còn mời ông viết nhạc phim nữa. Đó là một trong những lần giao nhau đầu tiên giữa nhạc cổ điển và điện ảnh đó Nị. Thì bộ phim ông viết nhạc có tên là The Green Mansions, do minh tinh nổi tiếng Audrey Hepburn đóng chính. Chuyện kể về một chàng trai lạc vào rừng và đem lòng yêu một cô gái người rừng. Nói người rừng vậy thôi chứ cổ đẹp lắm Nị, đẹp hơn người thường luôn á. Giờ mình sẽ cùng nghe một khúc nhạc phim do ông viết nhạc và do Dora Vasconcelos viết lời trong phim này nha Nị. Acorda, vem ver a lua que dorme na noite escura, que fuge tão bela e branca, derramando doçura. Clara chama silente, ardendo é o meu sonhar. As asas da noite que surgem e correm no espaço profundo. Oh, doce amada, desperta, vem dar seu calor ao luar. Nghe hay mà Nị ha. Nếu tình ý Nị sẽ thấy là âm nhạc của Villa-Lobos mang chất dân gian và mang màu sắc Brazil rất đặc trưng.
Ông yêu thích guitar và đã sáng tác rất nhiều tác phẩm dành cho nhạc cụ này, ví dụ như bộ Etude dành cho nhạc sĩ guitar nổi tiếng Segovia nè, hay là concerto cho guitar. Nào giờ mình chỉ biết là concerto cho piano nè, rồi concerto cho cello nè, rồi cho violin nè, nhưng mà bây giờ có concerto cho guitar nữa, có cả prelude và một số vũ khúc. Ngoài ra, ông cũng là một người yêu nước và có nhiều hoài bão. Điển hình là dù sau này ông đã rất nổi tiếng, nhưng mà ông vẫn quyết định chọn trở về Brazil và đề xuất với chính phủ thành lập Viện Hàn lâm âm nhạc Brazil và Nhạc viện Hợp xướng Quốc gia để dạy nhạc chính quy cho trẻ em ở đây. Một nhạc sĩ vĩ đại và thú vị hả nhỉ? Còn một điều thú vị ở ông nữa, đó là dù ông không hứng thú mấy với nhạc cổ điển phương Tây, nhưng ông lại cực kỳ yêu thích nhạc Bach và dành nhiều năm nghiên cứu dòng nhạc này. Đó cũng là cảm hứng cho ông sáng tác bộ chính Baquianas Brasileiras, tức là nhạc Brazil theo kiểu Bach này, viết cho dàn nhạc. Đây cũng là những tác phẩm nổi tiếng nhất của ông về sau này á. Giờ để kết thúc mình sẽ cùng nghe một bản nhạc nổi tiếng nhất trong cái bộ nhạc Brazil theo kiểu Bach này nha. Bản này giai điệu rất đẹp, cô thích và xúc động ngay từ lần đầu được nghe luôn á nị. Giờ mình cùng nghe nha. Mong nị thành người đàng hoàng. Bye nị.